Sự tích cây huyết dụ. Ngày xưa, có một người đồ tể chuyên mua lợn về giết thịt để mang bán ở chợ. Nhà bác ta ở bên cạnh một ngôi chùa làng. Hằng ngày, cứ vào lúc tờ mờ sáng là lúc sư cụ bên chùa theo lệ thường thức dậy tụng kinh. Và cũng theo lệ thường, sư cụ đánh thức chú Tiểu dậy gõ một hồi chuông mai. Bấy giờ cũng là lúc bác đồ tể sửa soạn giết lợn để mang ra chợ bán. Cho nên bác ta quen lấy tiếng chuông chùa làm chừng thức giấc, làm việc hàng ngày của mình. Cứ như thế, ngày nào cũng như ngày nấy, không bao giờ sai lệch. Một đêm nọ, sư cụ nằm mộng thấy một người đàn bà dắt 5 đứa con nhỏ đến trước mặt mình, rồi vái lấy vái để, miệng nói: "Xin cứu mạng, xin cứu mạng." Sư cụ hỏi người đàn bà: "A Di Đà Phật, cứu mạng là cứu thế nào? Bần tăng phải làm gì đây?" Người mẹ có bộ điệu hải hùng ấy trả lời: "Ngày mai xin hòa thượng hãy cho người đánh chuông chậm lại. Như vậy mẹ con chúng thiếp rất đội ơn." Sư cụ tỉnh dậy, không hiểu thế nào cả. Nhưng tờ mờ sáng hôm đó, y theo lời báo mộng khẩn cầu của người đàn bà tội nghiệp, sư cụ chỉ lăm răm đọc kinh tụng niệm mà không gõ mõ, cũng không đánh thức chú Tiểu dậy thỉnh chuông. Lại nói chuyện hôm ấy, bác đồ tể ngủ một giấc ly bì. Mãi đến lúc mặt trời lên cao, tiếng chuông chùa mới bắt đầu vang rền, làm cho bác giật mình choàng tỉnh giấc. Thấy trời đã quá trưa, bác không dám giết lợn như thường lệ, vì sợ nếu làm thịt giờ này thì khi đưa ra đến chợ đã vãn người rồi, còn bán chác cho ai. Tức mình vì lỡ mất một buổi chợ, bác ta lật đật chạy sang chùa trách sư cụ. Sư cụ bèn đem câu chuyện nằm mộng đêm qua kể cho bác nghe để phân trần với người hàng xóm vốn nóng tính bộc trực, rằng không phải lỗi tại mình. Bác đồ tể ấm ức lắm, nhưng quả là việc ai nấy lo, biết trách ai bây giờ. Bác ta đành lết thết quay về nhà. Nghĩ lại câu chuyện sư cụ vừa kể, bác đồ tể thấy nửa tin nửa ngờ. Nhân thể đi qua chuồng lợn nhà mình, bác cũng nhón chân ghé mắt nhìn vào xem sao. Ngạc nhiên thay, bác thấy con lợn cái vừa mua ngày hôm qua, toan giết thịt sáng nay, đã đẻ được 5 con lợn con mũm mĩm. Liên tưởng đến giấc mộng sư cụ vừa kể, bác vừa mừng vừa sợ. Đúng là linh hồn người đàn bà ẩn trong con lợn cái đã tìm cách cứu bầy con của nó thoát chết. Tự nhiên bác đồ tể đâm ra suy nghĩ. Nghĩ kỹ lại, bác thấy bàn tay của mình đã từng vấy máu biết bao nhiêu sinh mạng. Trong một lúc hối hận đến cực điểm, bác ta cầm cả con dao bầu, chạy sang chùa, bộc bạch hết nỗi lòng với sư cụ, thành tâm ăn năn sám hối. Bác cắm con dao của mình trước sân chùa, thề trước Phật đài từ nay xin giải nghệ. Không rõ bác đồ tể rồi sau đó thế nào, nhưng con dao của bác cắm trước sân chùa tự nhiên hóa thành một loại thân cây mềm, có lá đỏ như máu và nhọn như lưỡi dao bầu. Và người ta gọi cây đó là cây huyết dụ.